Xin chào mọi người đã quay trở lại với Thành Lâm Media. Hôm nay chúng mình sẽ làm một video so sánh chất lượng âm thanh giữa hai phiên bản loa của hãng Harman Kardon, đó là Onyx Studio 4 và Onyx Studio 5. Như các bạn đã được biết thì Onyx 4 hiện đang là chiếc loa được bọn mình đánh giá cao nhất về hiệu suất âm thanh. Nhưng trong video này, chúng mình sẽ chỉ chú trọng đến những điểm khác biệt giữa chất âm của Onyx 4 và Onyx 5. Chúng mình sẽ so sánh âm thanh của hai loa khi phát các dòng nhạc khác nhau, nên các bạn có thể tùy chọn dòng nhạc mà mình thích. Từ đó các bạn có thể thẩm định, so sánh và đánh giá sự khác biệt về âm thanh của hai chiếc loa này. Một lưu ý nhỏ cho các bạn là các bạn nên sử dụng tai nghe để cảm nhận được sự khác biệt một cách rõ ràng và chi tiết hơn. Liệu rằng Onyx 4 sẽ giữ vững được danh hiệu của nó hay chúng ta sẽ có nhà vô địch mới? Hãy cùng Thành Lâm Media tìm hiểu ngay bây giờ. Và cuộc chiến chính thức bắt đầu.